Thưa quý vị và các bạn, những em học sinh không may có những khiếm khuyết của cơ thể vẫn đang miệt mài với những bài học. Những cánh tay nhỏ xinh với những cử chỉ đặc biệt khiến cho ai chỉ một lần chứng kiến cũng không khỏi xúc động. Chào cờ, hát quốc ca là hoạt động thường niên ở tất cả các môi trường giáo dục. Với các em học sinh khuyết tật, các em sẽ chào cờ, hát quốc ca như thế nào? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những hình ảnh trong nét đẹp cuộc sống ngay sau đây. Không thể cất cao lời quốc ca, nhưng các em học sinh Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Giáo dục Hòa nhập Trẻ Khuyết tật Đắk Lắk đã thể hiện trọn vẹn bài hát bằng ngôn ngữ riêng của mình. Giai điệu quốc ca vang lên, những cánh tay đặt lên lồng ngực, có em dùng cử chỉ của đôi bàn tay để hát. Dù lời bài hát không được cất thành tiếng trọn vẹn, nhưng các em vẫn thể hiện được lòng tự hào về Tổ quốc, dân tộc Việt Nam. Cứ thế, không khí diễn ra rất trang trọng, nghiêm túc. Ngoài cái việc tổ chức nuôi dạy các cháu khuyết tật nặng tại trung tâm, hàng năm thì cũng có một số lượng khoảng 20 đến 30 cháu khuyết tật sẽ được ra học và nhập tại cộng đồng. Các cháu sẽ học các cái chương trình phổ thông tùy thuộc vào cái khả năng của các cháu. Ngoài ra thì những cháu không tham gia được cái chương trình phổ thông thì trung tâm cũng đã giới thiệu tới các cái cơ sở việc làm để tìm kiếm việc làm cho các cháu. Cũng như bất cứ ngôi trường nào, vào tiết chào cờ, từ sáng sớm các em học sinh và thầy cô giáo tại trung tâm đã tập trung trước sân trường. Nhưng ngôn ngữ được truyền đạt bằng những cử chỉ của đôi bàn tay thật đặc biệt. Phía dưới, các em học sinh cũng được sắp xếp ngay ngắn theo hàng. Dù nhiều em không nói, không nghe được, nhưng vẫn khá hiếu động, thể hiện sự tinh nghịch của tuổi học trò bằng những cử chỉ rất đáng yêu. Dù không có được ngôn ngữ thông thường, nhưng khi những lời quốc ca được cất lên từ trái tim sẽ tiếp thêm sức mạnh cho các em vượt qua những khó khăn trước mắt để vươn tới một tương lai tươi sáng hơn, một niềm tin và tương lai phía trước đang chào đón các em.